đây chương trình đọc Kim Cổ Kỳ Quan của ông Ba Thế. Trân trọng kính gửi đến quý liệt gì lời chào thân ái và cầu xin ơn trên hộ trì cho quý liệt gì được hưởng trọn vẹn phúc duyên trong tình thương đại đồng của Đức Phật. Trong chương trình này, chúng tôi trân trọng giới thiệu hai đồng đạo Lê Văn Hời và Nguyễn Phước Tâm thành lòng đọc lại. Tiếp theo phẩm thừa nhà đến băng thứ 9, kính mời chư quý vị cùng nghe. Nam mô A Di Đà Phật. Thương cho má tâm nhiều lời, hồi này tân cửu đã rời hiệp tan. Tiền cờ lô mây dị đoan, quả trời gửi lại tiếng ban ngày dài. Khác như nhãn nọ lạc bày, mãi chiều cũng đặng một ngày họ an. Cực lòng chớ thở đừng than, nên hư có lúc hiển gian có thời. Quỳnh hôn tối đất sáng trời, xác phàm cũng đặng đổi dời hưởng thiên. Ép gan tử giả đừng nhiên, giặc phiêu giữa giặc chưa yên nỗi phiền. Hai mai hợp lại một tiền, người trong Trung Quốc hai miền càng khôn. Chân kinh bạch chỉ thế tôn, chỉ tâm mài sắc nhất ngôn tu trì. Kỳ hương tín để biên thùy, càng nhớ hai tình dĩ kỳ cười chê. Gió hoàng đài kế chăng dê, triệu dương mắt đỏ thuyền kê tại trời. Giang sang nay đổi mai dời, sóng cao vì gió sáng trời nhờ trăng. Ngàn chùi nước yếu lăng xanh, màng màng đông vắng không ăn cơm trời. Đồng nam cơn thủy sáng ngời, nam thanh nữ tố một lời tố thân. Tỏ đèn dạy nhân phân, rào thưa lý bùa phi ân bất tùng. Tết cốc mới đỏ anh hùng, phòng cơ cho trẻ phục tùng trí trí. Đời nào có thành có suy, phàm trần nhiều trẻ sinh khi Phật trời. Tam quan mở cửa sáng ngời, dấu non để đó nhờ trời năm
chẳng đạo dục bảy mới tường âu nhiên. Sông ngang sông dọc một khi ngã từ trời quan bất tri minh tình con thầy chơi quán ngủ đình giải thời vào chốn minh tình nghe kinh quả lai quyết chi tâm linh mặt hồng đổi lại đau binh giấy loạn tới đây thôi mới nửa đàn tràn an diễn thi nhất tràn an ninh có thời niệm Phật chữ kinh dễ thời chấp ân đau binh hàng đầu một sông biết bắt mấy cầu kẻ qua đông lộ người hồn tây phương giữa dòng có núi trung ương nam thiên mở cửa có thương bảo tàng mượn khai sống sao lộ cái hai làng hiệp chung nói này không rẻ cõi thung dành nghèo phải chiều tiếng cung hiệp hòa nam mô hai chữ Di Đà Bồ Đề chuối học Phật mà la ma thế xưa đại thánh ngài ra bản thiên đồ để xếp ra không tròn mưa do thế hiểm chẳng dò lầm khơi trong giả tam đoàn đưa trong hạ nguyên nay đã hết trong tại nơi thất thập dân công chê đời đã ngôn đã ngữ loạn lời đã kinh đa tử ở đời loạn tâm Phật dương tưởng đạo mười lăm tạm nguyện tư quý minh tâm dặn dò tích chi đồng bản con còn dàn mười thế đó giả giờ ngõ lớn hỏi này tôi chúa bơ dơ chim không cây đậu ngẩn ngơ mối sầu vì ai già đức nam lòng lòng đây chỉ dốc bắt cầu qua tay trở trôi thưa thức ngày nay chiều mai cũng đặng một giây phố lòng để coi giả đó không cầu sông không nước uống lòng cầu khát khô hay chi hai chữ nam mô nhà giàu nhiều của ta vô mới tài ý tình để tiếng
gầm trong tiền của có tài phép chi. Làm người lấy đó mà suy, nhiều tiền nhiều bạc nú si thêm nhiều. Chẳng biết việc cực sáng chiều, chẳng lo thân khổ lo nhiều lời hơn. Lo chuyện bạc nghĩa phi ơn, thổ đã xuất hiểu tính hơn một mình. Ít ai xét lẽ ân tình, thương người đói khó nghĩ mình no đây. Ít ai xét việc dạy ngay, thương người cực khổ mình đây xuống rồi. Ít ai sợ thắt lưng hồi, sống trên dương thế ỷ ngồi trên cao. Người nói thắc mắc hay sao, tội e diêm chúa đề lao chen người. Nặng tội xa chữa thứ mười, nói ra đủ lẽ cho người đặng hay. Tới cửa mười hai phân thay, nhồi cha sáu thập quần ai thú cầm. E cho mắt bịch người lầm, đừng e việc tội thú cầm nhẹ do. Mèo nó lo lại nằm co, mèo nằm rình chuột còn lo đói lòng. Chuột lang nó chạy ra đồng, chỗ ai thả đó mất lòng không lo. Tiền bạc dành cho được quan thầy điện lại lo chuyện này. Trước ta tớ để cho thầy, thầy đưa cho tớ việc này phải phân. Việc Phật chẳng phải việc dân, dân là dân Phật phải cân cho đồng. Việc phân Phật chẳng gì lòng, tội ai nấy chịu giữ phòng tội thân. Phật trời thì phải cầm cân, không lùi không giác mà dân trách phiền. Tiền họ hữu chấm gió tiền, một nhà con giữ con hiền vì nhau. Phật trời người chẳng thấy ở đâu, hai mèo hai cọp hai trâu ngày nào. Cái rằng kia ở hai nhà, hai rằng tranh đấu giỡn mà trái châu. Việc đâu phải nói việc đâu, mới là mới nói cũng lâu đấy chày. Đấy lâu nhiều tới một thầy, bây giờ mới
tới nhiều thầy quá đúng. Trước linh sao cũng có linh, lẽ nào Phật để minh vậy hoàng. Trước tài sao cũng có tài, lẽ nào Phật để giải hoài trong khôn. Có thiện năng sử đa ngôn, sử tà sử chánh, sử ngôn sử cùng. Tâm dục hỷ nộ sầu buồn, ai lạc ai ố dục cùng tham gian. Dục ma dục quỷ đa nan, dục đắc minh thiện bình an trẻ già. Dục đắc tâm Phật thiệt thà, dục lòng hung dữ thiệt thà lòng ma. Nhật tình kháng quá gần xa, đem trong Nam Việt nước ta thành thần. Đêm nằm niệm Phật giải trời, cầu cho tâm họ cùng đời thành tiên. Bây giờ tới dần ra thiên, thiệt tình nhị rất mới nước nhà. Mạng loan đạo cần cà, phút đầu vẫn chỉ tánh hòa thế hưng. Nhìn xem tàn cảnh vinh hương, thấy tà ma quỷ đều xứng anh hùng. Một mình nằm mùng, phút đầu trận gió đùng đùng ra vai. Làm người sao khỏi ba tay, hết cơn bị cực thế lai mới tường. Tỷ không chinh chiếu tăng cường, dẫn cầu gốc thái minh đường khuyên linh. Bất động xuất quy đồng giao chinh, cầu hòa Phật giúp cầu binh trợ tài. Cầu cho ba tâm lâu dài, xuất chinh vô pháp vô tài hào binh. Pháp nhất nhân sự bất minh, tội đã thành tội chiến chinh hại người. Phép màu đánh giặc vui cười, đánh giặc mà khóc hại người tội đau. Cầu trời thấy Phật độ ta, giặc ta giặc quỷ giặc ma thời đừng. Đời này nhiều việc ác rừng, sát nhân hải vật thì đừng mới nên. Đừng lòng thân tự thao tên, thao tên sát hại nghĩ lên chuyện gì. Chết thiện hương đất thương kỳ, chết tên chết pháo sự thi chết hùng. Thiện tâm tích cơ đức tích y trung, ác tâm tích bào tích thương lo hoài. Nhận nhận mới rằng lâu dài,
hung hăng tà lầm phước tài có đâu. Phật cho kim bút cười đời câu, giáo người thiện nghiệp đi đâu đâu hàng tường. Mặc ai giết cây khắp đường đường, Phật trời giả thẳng thường thường không sai. Ai ở đây phải mặc ai, gắn lòng tới lúc chiều mai coi đời. Giáp tứ hội Phật hội trời, qua năm tỷ tỷ lập đời thanh niên. Mạng cổ lập lại đời kim, mạng kim lập cổ thanh niên. Đời đời thập bát quốc hậu Phật trời, bất giả bất nhật một đời minh linh. Xuất hình ở ngoài vạn thinh, đằng dân giá gò tinh minh hoàng đường. Giáp tỷ hiệu một thái đường, kỷ niên lập hậu thượng đường mấy năm. Thế nhất tồn vĩ cơ thâm, thứ ba giáo thế thứ năm ra đời. Thứ sáu hòa hiệp nước trời, khuyên người chữ giả nghe lời thảo ngay. Ngày sau không có ăn chay, giữ lòng cho chặt thảo ngay thọ tường. Ai còn giả đạo tâm cường, lập đời thanh tịnh bất tường sự tiêu. Đọc trình ác thế phi diêu, nhân trần thẩm tội sử tiêu quỷ tàu. Uống cùng như con một nhà, tiền phi thánh đạo bất cứ hòa bá dân. Hậu lai đất thánh ngài trao, độ cù giáo đạo tiêu ma tiêu tà. Nhiều nhau sơn thủy rừng già, lòng ngay làm thánh lòng tà sự tiêu. Trước nay đất như thúng như trời yêu, hậu gần cõi thọ tiêu diêu trung thần. Quý lai trời Phật thánh thần, lọc lừa chỉ để phế trần thánh tâm. Tỳ lường lập đế phế anh, hậu lại phế thế phế thâm kinh trần. Tây tiên cõi thọ hưởng phần, ai ai gánh chí cõi trần khá tiêu. Phải đành biển thanh đừng nhu, đặng mà chiếm bàn trung thu danh đề. Chào mưa có cầu có hề, chào nay có cầu không hề tế tôn. Xem đời chắc lễ thăng ơi, hữu sự vô đề thương thôi hậu đời. Đền bà Phật dạy nghe lời, đền ông
cải trời loạn tâm. Trải dương giận khí di âm, trải âm giận khí minh tâm dối lòng. Âm dương giận khí hiệp đồng, quang minh tương hội một lòng an cương. Dần khi vi trụ thế thiên, chừng nào mát trụ an cương nhà. Dần khi từ trẻ tới già, mình gạn chân lý nước nhà loạn dân. Gió cùng cái hiểm mưu thanh, dũng đường dân khí loạn dân minh tình. Ngọc hoàng chiếu số trào đình, Phật trời khiến loạn minh tình khó thân. Dần khi kẻ nghĩa nhân, những đường dối lại khổ thân lại gần. Việc Phật tiêu phước ba lần, khuyên người nam nữ tưởng thần nhập tâm. Đời này như đất còn lắm, bước vào hàng tối cơ thân ít người. Ngưỡng than trời Phật ít người, một mai tôn khác thương người mồ côi. Bao giờ cho hiệp chúa tôi, cho tôi thấy chúa trời ơi là trời. Phụng loan tâm thần theo thời, hoa vàng tiếp ngọt hương đời từ bi. Dần khi thiên địa tu trì, quang vinh linh tánh tham chi tục đời. Trái lên khóa biết Phật trời, phép nhiều viết là cái đời nan trung. Việc trước Phật hành mưa suy, tai nghe mắt thấy cung ly thảm sầu. Một thầy chỉ bảo đạo màu, lắng nghe vắng vẻ từ đầu chỉ gương. Bao giờ cho gặp nước khi, thấy đường nước ngược không nguôi trong lòng. Sống sao đất lở chặt chồng, tai nghe thở trước động lòng thở sau. Bây giờ căn bệnh còn đau, nghĩ hồi thở trước lo sau thảm phiền. Loạn danh vọng thú như tiền, giảm phiền ba tánh lòng hiền thân căn. Ngồi buồn giọt nước dở chân, nhức thân rửa sạch thân căn tiên mùng. Thân cho dân chúng tiên cùng, kết duyên nam nữ cực cùng phu thê.
phân canh cho kẻ tiểu gây. Bạc tiền của Phật như thứ thế hưởng phần lưỡng duyên rồng thùng châu trần. Nữ nhân hữu phước chưa phần quân sinh, giải đều các cấp thân chư, chia giường chia đất an cư tình đồng. Hai sao là tuổi vua mình, thập tử hưởng thọ chào đình gia tăng. Một ngàn hoàng hậu hiệp canh, tuổi vừa hai tám trời trăng hiệp hòa. Phụ mẫu thường thọ nước nhà, nhất phu nhất phụ thiệt hà quy canh. Thiên địa nhật nguyệt trời danh, quốc vương trăm thất ngoại căn vợ chồng. Trời chiều tri thức tấm lòng, tớ mãi coi đủ vợ chồng hay không. Biết mà không nói như không, nói ra biết chuyện mơm mông khó bàn. Trước đập thêm ý xóm làng, sau dầu tỏ ràng chỉ đàn người đi. Bất kỳ nhân thính nhân kinh, phải đường mở ngõ không đi không cầu. Chào nào quan tiên thông hầu, chào nay thất màu bất cầu như không. Chưa thấy nói chuyện mình mong, biết rồi nhắc lại những không hay cùng. Sự thế việc hữu anh hùng, sợ người nói đầy vô cùng đắng cay. Thoạt ăn thoạt nói khó thay, nói đầy nói bà đắng cay bực mình. Trách hai mắt địa lòng tình, tác thơ tinh sự bất bình trung căng. Đêm nằm nát một lá rong, quán thù nịnh tặc chẳng an trong lòng. Ngày sau thiệt vợ thiệt chồng, căn duyên Phật định tơ hồng sẽ phân. Bấy lâu trời lại gấp trăng, hồi này nhật nguyệt hiệp căng chung đàn. Thiên cơ nhân nghiệp một đàn, nhất thần hoa thấy điện đàn duyên thay. Xuất tâm mật trí người hai, chim đậu không bắt chim bay theo rình. Khỏe khoan chi bấy cái hình, bao nhiêu tâm sự sức tình còn vương. Như vậy Phật cũng tự đi, ngọc hoàng chiếu khối chung chi cho đời. Sông nó mê thủy sạch trong trời,
thân thể như cây như không trồng. Khác nước thì chạy vô đồng, diễn tiên hai cái giữa lòng nhân dân. Bạc vàng lộn lão khó phân, trong trời nhất sĩ dạy dân rõ ràng. Tháp cao vàng biết tuổi vàng, gặp cơn lửa đỏ màu càng thêm sâu. Anh em đừng cười tôi quê, phỉ mà cởi trắng con dê cởi rồng. Một khi lộn lão vợ chồng, thiên đường hiếp nhãn cũng rồng xanh đông. Cảnh thật có chưa có tôi, không xanh không bè kết chi đôi xinh dày. Chợ yên tỏa rạng như ngày, không chơi thầm tôi hội này u mê. Hội này lập trụ phạm thân, trái tầm nhớ bất mê gây sự đời. Hiệp nhãn mới thuận lòng trời, trái tâm lỗi giả thế thời cho vui. Mặc tình thế tự khen chơi, tôi mà không vợ tôi tuyệt đời. Phật tâm thiên hạ trong trời, có nam có nữ nói đời quốc vương. Ý giàu như ngựa điên vương, như trâu đứt mũi khó nương ở chuồng. Dạ sao mà dạ không buồn, thiên cơ thất quốc đuôn tuồn bất lương. Anh ai ở thẳng Phật thương, người nào bất chánh bất lương tội nhiều. Hạ ơi Phật đã bỏ điều, Phật cho sĩ chúng dài chiều quần mang. Dạy lành kẻ gái người trai, mặc tình già trẻ nào ai ép lòng. Nghĩ đời càng áo càng nồng, càng sao gia đạo càng lòng đắng cay. Nguyện trời không cánh mà bay, chung không đạp đất thoải thái con trời. Hạ ơi nay đổi mai giờ, chư Phật cho trẻ ra đời nói sao. Bấy lâu cá ẩn trong ao, hồi lành bao nở trên cao phù lòng. Hiếu trung khá giữ gặp dòng, vẹn toàn mới đặng đạo đồng biểu dương.
sách đèn công khó đi lưng chỉ tâm đặng quả Phật dương định phần. Chẳng lo hiển thánh hiển thần, giả lo phu với cõi trần đọa thân. Phật dụng tích đức tâm ân, Phật trời bất dùng phi ân với quyền. Lục thất trí đồ như tiền, bơ vơ người thế như thuyền lòng rơi. Này nói như thế nói chơi, khổ thâm khổ hạ mệt hơi chớ phiền. Ở sao cha mẹ đừng phiền, tử giai kỳ tử con hiền nở danh. Ngồi buồn trách phần lòng đông, tưởng hồi tự ai quá lòng đã rồi. Nào hay dương thế còn ngồi, linh đinh sống dập gió dồi từ đây. Phụng hoàng đủ cánh rồi bay, chim sâu chưa đủ nằm đây thảm sầu. Quán bao thân trẻ dạy dầu, đội ơn tứ đại lập dầu xót xa. Bao giờ thấy Phật Thích Ca, thấy chùa công phủ gần xa dục tùng. Bấy lâu tưởng thiệt thằng cùng, bây giờ mới biết anh hùng chỉ tri. Đại hùng đại lực đại bi, hướng thân dần bị thế suy thảm sầu. Bắt có ngô thước đội công, qua tay dẫn đạo giả sầu nam ban. Ông phò nhị tấu cư an, đầu tàu dẫn đạo nam ban sụt xuôi. Thiết tan sắc xếp có chùi, vàng mười cú gió ngắm nuôi lòng son. Điều nằm chót nối thon giòn, ngư trầm thủy để núi non hào mòn. Thố ngơ bề thố sao còn, người ngơ già ngọc hao mòn con ơi. Cánh màu một cụm tóc tươi, tìm người niệm Phật cấm đuôi đạo thầy. Thuở xưa Phật có tỏ bài, ngày sau bổn đạo chế thầy không linh. Ngồi buồn dở sách xem kinh, tu tâm phước trí tâm linh Phật mình. Cơ giai
tình. Việc nhau như thể cầu xin cá ương. Rồi đây thấy thảm thấy thương, thấy đường sanh tử quan ương giữa dời. Ai ai tâm chánh giữ lời, việc tà đừng nhớ tránh thời đừng quên. Ông mà kêu ông sao nên, bà mà kêu bà không quên lời ta. Mở mà kêu mở chẳng hoàng, cầu mà kêu cầu thiệt là tội đáng.